Chào các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã quay lại với một video nữa của chương trình DSL and the Law. Hôm nay mình và MIP sẽ nói chuyện với các bạn về cái hệ thống bồi thẩm đoàn nhưng mà được sử dụng trong những cái vụ án dân sự. Chứ còn trong cái video trước thì mình và MIP đã nói về bồi thẩm đoàn trong vụ án hình sự rồi. Hôm nay mình tập trung về vấn đề dân sự. Mời MIP. Hello everyone and welcome back. As we have previously discussed, to have a jury is to be tried by your peers. The jury must listen to all evidence and make a decision based on the facts given to them and decide on a verdict. Today, I will discuss the jury in the civil justice system. Firstly, when is a jury used in civil trials? Unlike in criminal cases, there is no automatic right to a jury in a civil trial. Jury cannot be used in the Magistrates Court or in appeals, and in the County and Supreme Court, the jury is optional. The jury is only used if either party requests one, and the said party must also pay the fees for the jury. Sometimes, even though a party requests a jury, a judge can still order that the trial be by judge alone. A judge may also decide that the case be decided by the jury, in which case the state will pay for the jury. Civil juries are not often used, mostly because of the costs associated with it, and because civil cases are often too complex for random members of society to be able to understand. However, juries are sometimes used in defamation cases. I will now discuss a legal case in which the plaintiffs requested a jury. Cảm ơn MIP. Như vậy như MIP nói là cái việc sử dụng bồi thẩm đoàn kể cả ở Victoria này thì nó cũng không thông dụng trong những vụ án dân sự. Hình sự thì thông dụng như là MIP nói, nhưng dân sự thì ít hơn. Đặc biệt trong một số tòa thì không dùng, còn những một tòa khác có dùng thì cũng chỉ là tùy sự lựa chọn, optional. Tức là gì? Tức là nếu một bên có yêu cầu thì có thể bồi thẩm đoàn sẽ được sử dụng và cái bên đó phải trả tiền cho bồi thẩm đoàn. Nhưng mà kể cả một khi một bên có yêu cầu thì thẩm phán vẫn có quyền quyết định là không, vụ việc này không cần thiết phải đưa ra jury, và vì thế chỉ là xử bằng thẩm phán mà thôi. Nhưng mà ngược lại, có trường hợp thì thẩm phán cũng có quyền quyết là không, việc này phải đưa ra jury thì mới hợp lý, và trong trường hợp đó thì chính phủ sẽ bỏ tiền ra để trả tiền cho jury, cho bồi thẩm đoàn. Một cái lý do mà bồi thẩm đoàn ít được sử dụng trong các vụ án dân sự là bởi vì có nhiều vụ việc nó quá phức tạp cho những người bình thường trong xã hội có thể hiểu được. Những vụ việc thương mại hay là kỹ thuật nó quá phức tạp. Nhưng tuy nhiên trong những cái vụ việc gọi là defamation, những việc mà nói xấu người khác thì cũng được sử dụng bồi thẩm đoàn. The case of Humphreys versus Connect East Nominee Company Proprietary Limited No. 2 of 2016 is one in which the plaintiffs requested a trial by judge and jury. The claim was one related to negligence and nuisance caused by a toll road in Melbourne's eastern suburbs, and the plaintiffs were self-represented. The defendants sought for the trial to be heard by a judge alone, arguing that there were complex issues of law and fact and a large amount of material to be considered, which would lead to a lengthy and expensive process. With some hesitation, Associate Justice Daly of the Supreme Court dismissed the defendant's argument with the fact that previous jury trials were able to deal with complex and detailed evidence. This case is an example of how a jury can be brought to a civil trial and how that idea can also be opposed. Cảm ơn MIP. Như vậy cái vụ việc mà MIP vừa nói thì nó là một cái vụ mà trong đó hai bên kiện nhau, thì bên bị đơn lại yêu cầu là thẩm phán quyết định là không cần sử dụng bồi thẩm đoàn mà chỉ xử bởi thẩm phán không mà thôi. Trong khi mình đoán là trong việc đó là bên nguyên đơn là không có luật sư và muốn rằng là dùng bồi thẩm đoàn để xử cho nó giống như cộng đồng xét xử. Thì trong trường hợp này tòa án thẩm phán đã quyết định là không chấp nhận lời đề nghị của bị đơn, và tòa án yêu cầu là phải đưa việc này ra cho buổi thẩm đoàn xét xử, bởi vì họ nghĩ rằng là
tước đi cái quyền được xét xử bởi một buổi thẩm đoàn của bên nguyên đơn như vậy trong vụ việc này là không cần thiết. Và đã có những vụ việc kể cả phức tạp thì buổi thẩm đoàn cũng đã xử rồi. Cho nên trong trường hợp đó là như vậy, đây cái trường hợp này là để làm một cái ví dụ về việc là có thể sử dụng buổi thẩm đoàn và một bên cũng có thể phản đối việc đó và thẩm phán có quyền quyết định nó như thế nào. Next, I would like to talk about the composition of a civil jury. There are a total of 6 jurors in a civil jury, half of the 12 that will be found in a criminal jury. Each juror is randomly selected from the Victorian electoral roll. If the case is lengthy, 2 extra jurors can be selected. The 2 extra jurors will not participate in deliberating, though. This is to ensure that only 6 jurors are involved in deciding the verdict. Parties also have some power in deciding the people in the jury. The parties have a limited amount of jury members they can challenge without reasons. This is known as a peremptory challenge. If the parties have reasons for their challenges, they may challenge an unlimited number of jurors. Về số lượng của bồi thẩm đoàn ở trong một vụ dân sự thì chỉ có 6 người, chứ không phải là 12 người như trong một vụ hình sự. Và họ cũng được lựa chọn một cách ngẫu nhiên trong danh sách của người dân. Có một số trường hợp đặc biệt thì có thể có thêm 2 juror nữa, nhưng mà cũng cuối cùng chỉ có 6 người được tham gia nghị án mà thôi trong một quá trình deliberation, tức là trong quá trình nghị án. Và các bên thì cũng có thể phản đối một số người juror mà họ cảm thấy không tin tưởng, kể cả khi không có lý do, nhưng mà chỉ giới hạn trong một số trường hợp, nó gọi là peremptory challenge đấy. Còn nếu mà có lý do thì có thể phản đối bất kỳ người nào cũng được. So, what is the role of a civil jury? Well, a civil jury must consider the facts of the case and decide who is most likely in the wrong. The decision is made on the balance of probabilities. This means that the final verdict must be at least 50% sure. If there's not a unanimous verdict, which is where all 6 jurors agree, a majority verdict of 5 out of 6 jurors will be accepted. In all cases except for defamation cases, the jury may also decide on the amount of damages to be awarded. Jurors also cannot investigate their case beyond the facts that are given to them, in ways such as searching the internet. Doing so would result in penalties. Cái nhiệm vụ của buổi thẩm đoàn thì cũng tương tự như các vụ việc khác, tức là phải nghe mọi người trình bày, xem cái tình tiết vụ việc và kết luận xem là ai đúng hay sai. Và cái việc họ cần làm là quyết định sự việc trên cái cán cân xác suất, được gọi là balance probability, tức là gì, họ quá 50% họ tin tưởng, quá 50% xác suất là việc đó xảy ra thì họ quyết theo cái hướng đó. Nếu mà có được cái quyết định của tất cả mọi người, gọi là unanimous verdict, mọi người đồng thuận thì là tốt nhất. Nhưng mà trong một số trường hợp thì cũng có thể sử dụng một cái gọi là majority verdict, tức là chỉ cần 5 người trong số 6 người đồng ý là được. Thông thường thì jury chỉ quyết định những vấn đề là có xảy ra cái vi phạm hay không. Nhưng mà trong nhiều trường hợp thì họ quyết định cả cái số lượng tiền bồi thường thiệt hại nữa, ngoại trừ cái trường hợp gọi là defamation cases, những trường hợp kiện về nói xấu người khác. Juror chỉ có thể được nghe những cái dựa vào những cái tình tiết, những cái chứng cứ nêu ở trong vụ việc mà thôi, không được phép tự mình đi tìm hiểu, nghiên cứu xong rồi tra cứu internet để tìm thông tin thêm thì không được, làm như vậy sẽ bị phạt. Having a trial by jury also ensures that the community's views are represented. Juries also seek to uphold equality and impartiality, as randomly selected jurors are unlikely to have any affiliation with the parties of the case. There are also some disadvantages to using juries in a civil matter. For example, jurors do not have to give reasons for their decision, and deliberations are to remain confidential, so you never know how the jurors reached their decision. This is especially where the matter is complex and you may not know whether the jurors really understand the case and make the right decision. To sum it all up, a civil jury is made up of 6 random members of society. They can be challenged by either party and make their decision on the balance of probabilities.
Finally, in all cases except for defamation, civil juries can occasionally decide on damages. Cảm ơn Mip. Như vậy là cái thuận lợi của việc sử dụng jury trong một việc dân sự là gì, cũng như trong hình sự, là bảo đảm là cái việc đó được xét xử theo quan điểm của cộng đồng, community's views are represented. Được một cái nhóm juror lựa chọn ngẫu nhiên, trung lập, độc lập, xét xử công tâm, thì như vậy là cái khả năng về công lý nó cao hơn. Nhưng mà cũng có những cái bất lợi của việc sử dụng juror ở cái chỗ là gì, tức là có những vụ việc nó rất là phức tạp, không hiểu được sự là những cái người được lựa chọn ngẫu nhiên như vậy có thực sự hiểu cái tình tiết vụ việc hay không. Trong khi đó là juror lại không cần thiết phải đưa ra lý do cho quyết định của mình, và cái việc nghị án của họ là bảo mà là bí mật, confidential. Như vậy chúng ta không bao giờ biết được rằng là juror có thực sự người ta hiểu vụ việc và người ta quyết định vụ việc một cách gọi là logic hay là đúng không. Thì đó cũng là những cái bất lợi của cái hệ thống jury. Thì tóm lại thì trong bài ngày hôm nay mình và Mip chỉ xin chia sẻ với các bạn một số thông tin như vậy về hệ thống jury được sử dụng trong những cái vụ dân sự ở Úc, ở bang Victoria. Mặc dù là ít nhưng mà về lý thuyết vẫn có thể xảy ra. Có 6 thành viên được lựa chọn ngẫu nhiên trong cộng đồng, randomly selected, và họ quyết định theo cái cán cân xác suất, balance of probabilities, và họ có thể quyết định về việc có xảy ra vi phạm hay không, hay là có thể cả về số tiền bồi thường thiệt hại. Hy vọng đã cung cấp cho các bạn một chút thông tin về một cái nét đặc biệt về hệ thống jury ở trong hệ thống civil justice system ở bang Victoria ở Úc. Hy vọng phần nào hữu ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm lắng nghe, và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video tới của chương trình Daddy, Son and the Law. Bye bye.